Lâm Canh Tân sau nam tuổi thìn trong phim thì trung tình, ngoài đời lại là đệ nhất đào hoa, trai hư, khét tiếng. Nếu trong Sở Kiều truyện, Lâm Canh Tân thủ vai chàng công tử Vũ Văn Nguyệt si tình, trung thủy thì ngoài đời lịch sử tình trường của anh lại vô cùng phong phú. Bên cạnh một Sở Kiều xinh đẹp, mạnh mẽ, thông minh, giỏi võ, nhân vật Vũ Văn Nguyệt cũng khiến nhiều cô gái thao thức vì vẻ ngoài điển trai cùng sự lạnh lùng của mình. Trong Sở Kiều truyện, Vũ Văn Nguyệt có một mối tình khắc cốt ghi tâm với nàng Sở Kiều do Triệu Lệ Dĩnh đóng, luôn âm thầm ở bên giúp đỡ và bảo vệ nàng. Thậm chí, càng còn nguyện từ bỏ thiên hạ vì mỹ nhân để đến cuối cùng ở bên Sở Kiều, cùng nàng có một cuộc sống êm ấm hạnh phúc. Và câu chuyện của chàng công tử của nhà Vũ Văn thông minh tài trí, lãnh đạm vô tình đã được Lâm Canh Tân thể hiện rõ nét, khiến anh nhận được nhiều phản ứng tích cực từ phía khán giả. Vì luôn thể hiện khuôn mặt lạnh lùng trong phim nên Lâm Canh Tân được fan hâm mộ gọi yêu là Nguyệt Tủ Lạnh, để thể hiện vai diễn băng giá của anh trong Sở Kiều truyện. Một điều đặc biệt hơn, nhân vật Vũ Văn Nguyệt trong Sở Kiều truyện dù mặt lạnh nhưng vô cùng si tình. Từ khi gặp gỡ Sở Kiều, Vũ Văn Nguyệt đã động lòng, tuy nhiên với bản tính lạnh lùng, chàng ta không bao giờ tỏ ý và toàn ngó lơ. Chỉ để tự làm thủ công một chiếc châm chuông bạc độc nhất vô nhị, rồi tự tay cài lên tóc cho Sở Kiều, Vũ Văn Nguyệt đã thức đến tận khuya. Chàng còn cầu hôn trá hình bằng cách tặng cho Sở Kiều một chiếc nhẫn độc đáo có thể dùng tự vệ, một chiếc áo mới thật đẹp để đi ngắm đèn, một chiếc đèn lồng con thỏ, một cây cung. Tặng quà, sở hữu, nhiều là vậy nhưng cũng chỉ Vũ Văn Nguyệt mới được phép tặng quà. Nếu lỡ có ai có nha ý tặng quà cho Sở Kiều mà chỉ đơn giản như sâu kẹo hồ lô là sẽ bị chàng Nguyệt Tủ Lạnh ném đi ngay. Lạnh lùng là vậy nhưng Vũ Văn Nguyệt cũng yêu đương kiểu khá trẻ con, khi dùng kiếm tình nhân với Sở Kiều, và khi bị phát hiện thì quyết định ngó lơ. Chính sự, ngoài lạnh, trong ấm, cùng hình ảnh của một vị công tử tài ba, yêu mỹ nhân chứ không yêu giang sơn, khiến nhân vật Vũ Văn Nguyệt càng được yêu thích hơn. Anh chàng đào hoa của làng giải trí Hoa ngữ, khác với hình ảnh chàng công tử lạnh lùng si tình Vũ Văn Nguyệt trong phim, ngoài đời Lâm Canh Tân lại vô cùng đào hoa với đường tình khá phong phú. Khi mới bước vào làng giải trí, Lâm Canh Tân hẹn hò với nàng tiểu thư giàu có Vương Dung. Sau này, khi sự nghiệp vững chắc hơn, Lâm Canh Tân và Vương Dung đường ai nấy đi. Câu chuyện này từng có thời gian gây bão dư luận. Người thì cho rằng Lâm Canh Tân ham công danh phụ người đẹp, nổi tiếng liền bỏ rơi bạn gái. Tuy nhiên, Canh Tân phủ nhận chuyện này và cho biết hai người không còn bên nhau vì đã hết tình cảm chứ không hề có chuyện ai bỏ rơi ai. Không như những nghệ sĩ khác luôn giấu kín chuyện tình cảm, nam diễn viên khá thoải mái đi cùng bạn gái tới nhà hàng hay quán bar. Chính vì thế, anh chàng luôn được mệnh danh là nam diễn viên đào hoa nhất nhì Hoa ngữ. Sau khi chia tay Vương Dung, Canh Tân từng có thời gian ngắn hẹn hò với Châu Đông Vũ, bạn diễn của anh trong bộ phim Bạn Cùng Bàn. Hai người còn bị phóng viên bắt gặp vào chung khách sạn với nhau. Lâm Canh Tân và Châu Đông Vũ. Sau Châu Đông Vũ, Lâm Canh Tân công khai hẹn hò với siêu mẫu Bonnie Chen. Thậm chí hai người còn đi du lịch châu Âu cùng nhau. Tuy nhiên, cuộc tình giữa chàng diễn viên đào hoa và nàng siêu mẫu cũng nhanh chóng kết thúc. Lâm Canh Tân và Bonnie Chen. Sau khi chia tay với Bonnie Chen, Lâm Canh Tân công khai hẹn hò với hot girl Vương Liễu Văn. Đây cũng là cô gái xuất hiện bên cạnh Lâm Canh Tân nhiều nhất bởi chuyện tình của hai người hợp tan rất nhiều lần. Tuy nhiên trong thời gian hẹn hò với Vương Liễu Văn, Lâm Canh Tân bị bắt gặp vào khách sạn cùng cô nàng hot girl Trần Bích Kha. Chính điều này khiến anh bị cộng đồng mạng chỉ trích là lăng nhăng và bắt cá hai tay. Cũng trong thời gian này, báo chí liên tục đưa tin anh cùng Yuna, phim Giả Tình Thật, khi hợp tác chung trong phim Võ Thần Triệu Tử Long. Tuy nhiên thời điểm ấy Yuna đã có bạn trai là Lee Sung Ji nên tin đồn tạm lắng xuống. Tháng 11 năm 2016,
hãng tin Phong Hành đưa tin Lâm Canh Tân hẹn hò với nữ diễn viên Tôn Y, hai người thậm chí đã về nhà nhau ra mắt bố mẹ. Tuy nhiên, không lâu sau đó, bạn gái hot girl của Lâm Canh Tân lại bị khui chuyện bắt cá 3-4 tay với nhiều đạo diễn, diễn viên khác. Sau chuyện tình với Tôn Y, từ đó đến nay Lâm Canh Tân có vẻ ngoan ngoãn hơn khi chưa dính tin đồn tình ái với thêm diễn viên, người mẫu nào. Theo dõi Sở Kiều chuyện, rất nhiều khán giả yên mến cặp đôi trăng sao Vũ Văn Nguyệt và Tinh Nhi, không chỉ đẹp đôi trên phim, ở hậu trường Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cũng tương tác với nhau vô cùng tốt. Không còn Vũ Văn Nguyệt lạnh lùng, ở hậu trường Lâm Canh Tân thường xuyên cười đùa với Triệu Lệ Dĩnh. Thậm chí hình ảnh chụp quảng cáo của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh quá đẹp đôi khiến khán giả chỉ muốn cả hai có gian tình với nhau. Đáng tiếc, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân chỉ là tỉ muội, Triệu Lệ Dĩnh hơn Lâm Canh Tân 1 tuổi, tốt mà thôi. Tin 02, bước sang năm mới 2024. Lâm Canh Tân là một trong những ngôi sao tuổi teen được kỳ vọng sẽ có cú trở lại đột phá. Sinh năm 1988, anh là một trong những diễn viên nổi tiếng showbiz, từng được xếp vào hàng ngũ tứ đại tiểu sinh vào năm 2011 nhưng lại chật vật trong những năm trở lại đây. Lùi về thời điểm năm 2007, Lâm Canh Tân vẫn là chàng trai không tên không tuổi. Thế nhưng anh lại sở hữu gương mặt điển trai, nam tính cùng thân hình cao ráo như người mẫu. Thấy người học trò của mình có thể chất vượt trội, Hà Nhân đã giúp đỡ, hỗ trợ anh vào Học viện Hí kịch Thượng Hải để trau dồi diễn xuất. Trong thời gian đó, nhờ gương mặt điển trai mà Lâm Canh Tân được thử sức với nhiều vai quần chúng, chỉ đứng cho đẹp mà không cần thoại. Sau khi ra trường, Lâm Canh Tân lập tức có miếng bánh ngon đầu đời và cũng là cơ hội thay đổi sự nghiệp anh mãi mãi. Nam diễn viên tham gia dự án cổ trang Bộ Kinh Tâm với vai nam phụ thập tứ A Ca, sau đó chính thức bùng nổ danh tiếng. Ai năm đó cũng đổ đứ đừ với chàng thập tứ si tình, trung thủy và đầy cảm xúc. Sau Bộ Kinh Tâm, Lâm Canh Tân lên như diều gặp gió, tiếp tục tham gia một loạt dự án bùng nổ từ truyền hình đến điện ảnh, phải kể đến như Tây Du Ký, Mối tình ngoại truyện 2, vai Tôn Ngộ Không, Hiên Viên Kiếm, vai Trương Liệt, Võ Thần Triệu Tử Long, vai Triệu Tử Long, hay giúp anh một lần nữa bùng nổ là Vũ Văn Nguyệt trong Sở Kiều chuyện đóng cùng Triệu Lệ Dĩnh. Trong giai đoạn nở rộ về sự nghiệp, Lâm Canh Tân đích thị là hình mẫu nam thần nhiều fan nữ yêu thích. Anh cao ráo, đẹp trai, có chút hài hước và toàn vào những vai trung tình, ấm áp. Vào thời điểm năm 2014, Lâm Canh Tân bắt đầu nổi tiếng với danh xưng người trong mộng của 900 triệu cô gái. Ban đầu, đây chỉ là nickname khi anh chơi game với các đồng nghiệp, nhưng rồi anh được gọi như thế thường xuyên và bắt đầu lan rộng trong cộng đồng khán giả. Thế nhưng về đời tư, Lâm Canh Tân khác biệt hoàn toàn với trên màn ảnh. Cho đến nay, sao nam họ Lâm được biết đến là một trong những cái tên đào hoa nhất showbiz, thay người yêu như thay áo. Anh không chỉ thường xuyên vướng tin hẹn hò với bạn diễn nữ như Châu Đông Vũ, Tưởng Mộng Tiệp, thậm chí là Triệu Lệ Dĩnh. Ngoài ra, anh còn có tình trường dày đặc những cái tên ngoài ngành, không ít lần lộ ảnh, đánh lẻ, có những cử chỉ thân mật với bạn gái. Năm 2020, anh bị tung ảnh ra vào khách sạn với hai cô gái lạ suốt nhiều đêm, hay vào năm 2021 là hẹn hò 3 người trong một ngày. Chính vì vậy, hình tượng boy trung tình của Lâm Canh Tân trên màn ảnh nhanh chóng vỡ vụn. Đây cũng chính là lý do chính mà trong vài năm gần đây, sự nghiệp của anh tụt dốc không phanh. Chỉ khi xác nhận tái hợp Triệu Lệ Dĩnh trong Giữ Phượng Hành sắp chiếu và chuẩn bị đóng với Lưu Diệc Phi trong câu chuyện Hoa Hồng thì Lâm Canh Tân mới được quan tâm, kỳ vọng trở lại.